Tao. Dạ. Tại đây, hôm nay thầy sẽ chỉ cho con khẩu quyết của môn phái mình để luyện phát âm cho thật sành điệu. Ủa, học phát âm mà cũng có khẩu quyết nữa hả thầy? Đúng rồi, phát âm cũng có khẩu quyết chứ. Vậy mong thầy truyền lại khẩu quyết cho con à. Bây giờ thầy đọc khẩu quyết một lần, còn lắng nghe nha. Có 4 khẩu quyết thôi. Khẩu quyết thứ nhất, chỗ nào xì phải xì, chỗ nào không xì đừng xì. Khẩu quyết thứ hai, có âm nào đọc âm đó, không được bỏ qua âm nào hết. Khẩu quyết thứ ba, có nặng có nhẹ, có lên có xuống, có trầm có bổng, không có được đọc ngang. Khẩu quyết thứ tư, đó chính là lúc luyện tập phải đọc thật cường điệu lên, đọc dài ra, không có đọc lý nhí. 4 khẩu quyết đó sẽ giúp con luyện phát âm thành công. Bây giờ con hiểu chưa? Vẫn chưa hiểu lắm thầy ơi. Thầy giải thích cho con rõ hơn tí nữa đi thầy. Vẫn chưa hiểu. Rồi, để thầy giải thích cho con tường tận. Ở khẩu quyết thứ nhất, đó là chỗ nào cần xì thì xì, chỗ nào không cần xì thì đừng xì. Tại sao vậy? Âm xì trong tiếng Anh là một trong những âm rất là quan trọng. Chỉ cần các bạn xì sai chỗ hoặc là các bạn không xì thôi là nó đã tạo cho cái câu mình nó sai nghĩa đi rồi. Vậy thì lúc mà mình luyện tập á, mình chịu khó ha, chỗ nào mình thấy có âm xì á mình xì ra. Ví dụ nhiều bạn học phát âm mới đầu hay bị vậy nè. My name is Tèo, ví dụ vậy. Y Tèo không à, is Tèo, xì ra một cái. My name is Tèo một cái. He is Tèo một cái. Nhớ nha. Nhưng cũng tránh tình trạng là gì? Chỗ nào hỏng xì các bạn cũng xì tút lút luôn, vậy là sai. Ví dụ he is Tèo, các bạn đọc he is Tèo, Tèo tá lả luôn, xì tua lô hết luôn. Vậy thì nó vẫn là một cái sai, các bạn phải cẩn thận. Khẩu quyết thứ hai, đó là có âm nào đọc âm đó. Trong video trước thầy đã phân tích rồi. Trong tiếng Anh nó có phụ âm đầu, phụ âm đuôi, phụ âm ghép. Vậy thì có âm nào đọc âm đó đừng có bỏ. Ví dụ một từ ha, thầy lấy từ này đi. Lớp học, class. Có xì thì phải xì rồi, đúng không? Nhưng mà chữ C với chữ L đọc là class. Class, các bạn đọc lát không là sai nha. Các bạn đọc class cũng sai luôn. Có âm nào đọc âm đó, đừng bỏ qua âm nào hết các bạn ạ. Rồi, một cái tiếp theo nữa đó chính là đọc có nặng, có nhẹ, có lên, có xuống. Ví dụ như ở bài tiếp theo chúng ta sẽ học được âm y dài, và trong im dài đó có một câu là a piece of pizza please. A piece of pizza please. Mình không đọc a piece of pizza please. Đọc nghe vậy mệt lắm ha. Có nặng, có nhẹ, có lên, có xuống. A piece of pizza please. Chỗ nào cần nặng, chỗ nào cần nhẹ, lên xuống rõ ràng ha. Cứ bắt chước theo thầy luyện. Và trong quá trình mình luyện á, ví dụ như mình luyện âm y chẳng hạn, thì mình làm sao mình đọc mạnh nó lên, mình đọc cương điệu nó lên các bạn. A piece of pizza please. Để làm chi? Để lúc mình luyện tập xong rồi mình ra giao tiếp mình nói, mình đang luyện ở cường độ mạnh, vậy lúc mình nói bình thường lại, cái tự nhiên nó rõ âm. Đơn giản như vậy thôi đó. Cố gắng nhớ 4 khẩu quyết này nha các bạn. Vậy thì nhớ 4 khẩu quyết này và luyện tập theo nó nha. Luôn phải ghi nhớ trong đầu mình nha. Khẩu quyết thứ nhất, chỗ nào cần xì phải xì, chỗ nào không xì đừng xì. Khẩu quyết thứ hai, có âm nào đọc âm đó, đừng bỏ âm nào hết. Khẩu quyết thứ ba, có nặng có nhẹ, có lên có xuống, có trầm có bổng. Và khẩu quyết thứ tư, đó chính là đọc cường điệu lên, luyện cường điệu lên các bạn ơi, đọc quá lên luôn. Hy vọng các bạn sẽ nhớ những cái khẩu quyết này và nó sẽ rất là giúp ích cho các bạn trong quá trình luyện tập luôn. Nếu các bạn thấy video này hay và thú vị, đừng quên ấn like và chia sẻ nhé. Và cũng đừng quên ấn nút đăng ký và nhận thông báo ở ngay bên dưới để chúng ta không bỏ lỡ bất kỳ video nào tiếp theo nhé. Hẹn gặp các bạn, mình là Lala. Xin chào và hẹn gặp lại.